Phùng Thiệu Phong nói Triệu Lệ Dĩnh là người phụ nữ tuyệt vời nhất mà tôi đã bỏ lỡ. Câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh cho chúng ta biết rằng tình yêu không phải là màn trình diễn hoành tráng, mà là sự đồng hành và bao dung trong cuộc sống thường ngày. Có người có thể đỡ bạn khi bạn ngã, đơn giản nhưng ấm áp như ngọn lửa đêm đông, đây mới là ý nghĩa thực sự của cuộc sống. Nói về Triệu Lệ Dĩnh, gần đây có phải là tin tức tràn lan không? Tôi nói cho bạn biết. Đợt hoạt động này thực sự không đơn giản như bạn tưởng tượng. Bảo tố giới giải trí, cô ấy cuối cùng cũng có được cảm giác ổn định, giống như một con chim gãy cánh. Cuối cùng cũng tìm được cành cây nơi cô ấy có thể nghỉ ngơi trong yên bình. Phùng Thiệu Phong, cái tên này giống như một dấu chấm hỏi treo trên trán, và không thể tránh khỏi, anh ấy đã bỏ lỡ điều gì? Điều anh ấy bỏ lỡ là người phụ nữ có thể khiến cuộc sống của một loại người trông có vẻ bình thường nhưng có thể cho bạn một cốc nước nóng khi bạn rơi vào tình huống xấu hổ nhất. Đừng nghĩ rằng cuộc sống của một ngôi sao chỉ toàn là sóng vỗ và tình yêu ngọt ngào. Làm sao ai đó có thể hát những bài hát ngọt ngào mỗi ngày mà không có sự hỗ trợ của những nhu cầu thiết yếu hàng ngày? Sự thật đang ở trước mắt chúng ta, không ai là vị cứu tinh của bất kỳ ai. Họ là bạn đồng hành và thầy giáo của nhau. Mối quan hệ giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong vốn là một câu chuyện cổ tích đối với người ngoài. Thực ra rất giống với câu chuyện của bất kỳ người bình thường nào, vấp ngã, ngọt ngào và cay đắng, và cuối cùng dựa vào sự hiểu biết lẫn nhau để làm cho cuộc sống tốt đẹp hơn. Tôi biết rất nhiều bạn bè trong ngành giải trí, và họ đã nói riêng với tôi rằng, điều khó khăn nhất đối với một cặp đôi không phải là cãi nhau, mà là có thể quay lại và nói với một nụ cười. Thích của em. Đây chính là ý nghĩa thực sự của cuộc sống. Bạn nghe đúng rồi đấy, đó không phải là một cuộc đối thoại lãng mạn cường điệu giữa hai người. Mà là anh biết em mệt, tối nay đi ngủ sớm đi. Những điều nhỏ nhặt này đáng tin cậy hơn bất kỳ lời thề rung chuyển trái đất nào. Phùng Thiệu Phong nhớ nhung sự dịu dàng bình thường nhưng sâu sắc của Triệu Lệ Dĩnh, thật đáng tiếc. Đừng hiểu lầm, đây không phải là kết luận đơn giản về ai tốt hơn. Nhưng cuộc sống không phải là một vở kịch, và nó không thể kết thúc hoàn hảo mỗi ngày. Những người nổi tiếng cũng vậy, họ chỉ muốn một bến cảng nơi họ có thể cởi bỏ áo giáp và hít thở trong bình yên. Nhìn vào ngành giải trí, rất nhiều người sống dưới bộ lọc hào nhoáng, như thể chỉ có tình yêu mãnh liệt mới được coi là hạnh phúc. Nhưng những người thực sự có thể sưởi ấm cho nhau đằng sau vẻ hào nhoáng mới, Triệu Lệ Dĩnh đã tìm ra điều đó trên đường đi, đừng bị nhầm lẫn bởi tiếng ồn của thế giới bên ngoài, tình yêu không phải là máy bay ném bom, mà là gió ấm và bùn mềm. Người bạn đời tốt nhất là người có thể cùng bạn đi qua cả 4 mùa. Giống như Triệu Lệ Dĩnh, người đã nỗ lực từ khi còn trẻ đến ngày hôm nay, cô hiểu được điều gì là quan trọng nhất. Tình yêu có thể khiến con người phát điên và tan vỡ trái tim, nhưng cuối cùng cuộc sống khiến bạn hiểu rằng sự ổn định và thấu hiểu mới là nền tảng. Thay vì tìm kiếm đam mê mãnh liệt như tìm kim đáy bể, thì tốt hơn là tìm cộng rơm cứu mạng trong cuộc sống hàng ngày là củi, gạo, dầu và muối, một người có thể đỡ bạn khi bạn ngã. Thay vì nhìn bạn ngã một cách thờ ơ. Hào quang của ngành giải trí có thể kéo dài bao lâu? Tình yêu của những người nổi tiếng có thể kéo dài bao lâu? Điều thực sự đáng ngưỡng mộ không phải là ở bên nhau sau hậu trường, và những ngày tháng ngày càng trở nên chân thực hơn. Sự ổn định của Triệu Lệ Dĩnh có thể là câu trả lời thỏa đáng nhất mà cô ấy cuối cùng đã trao cho cuộc đời mình. Những người bỏ lỡ cô ấy có vẻ như có vinh quang vô hạn. Nhưng cuối cùng họ lại có chút trống rỗng. Rất nhiều người bình thường đang vật lộn để tìm ra câu trả lời cho cuộc sống. Trên thực tế, những người nổi tiếng chỉ cách chúng ta nửa bước chân. Chỉ là câu chuyện của họ được phóng đại lên hàng ngàn lần, và những thăng trầm của tình yêu và hôn nhân được phóng đại vô hạn và trình bày trước công chúng. Câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong nhắc nhở chúng ta, đừng chỉ nhìn vào vẻ ngoài hào nhoáng, mà hãy nhìn vào tình bạn và sự bao dung. Cho dù nó đơn giản như nước, cũng đủ để sưởi ấm cả một cuộc đời. Cuối cùng, tình yêu không nên được dùng làm thí nghiệm, càng không phải là thường nhật của hai người, mùi pháo hoa trong củi.
Và người đầu tiên bạn nhìn thấy khi thức dậy vẫn là bạn. Triệu Lệ Dĩnh đã quyết định rằng sự ổn định này thuộc về cô ấy, có thể đơn giản nhưng đầy đủ, giống như ngọn lửa trong đêm đông, một ngọn đèn. Ấm áp và sáng sủa. 02. Căn đan của Triệu Lệ Dĩnh gây tranh cãi, Phùng Thiệu Phong xuất hiện cùng bạn gái, danh tiếng đảo lộn vì vợ cũ. Diễn xuất lần này của Triệu Lệ Dĩnh thực sự mở mang tầm mắt, khiến hào quang trước kia của cô sụp đổ hoàn toàn. Tôi e rằng ngay cả Phùng Thiệu Phong cũng không ngờ rằng danh tiếng của mình trong mắt công chúng lại vì tai tiếng ấy của cô mà âm thầm đảo ngược. Thành thật mà nói, danh tiếng của Triệu Lệ Dĩnh đã tăng vọt từ trước, và khi địa vị của cô tăng lên, độ nổi tiếng của cô cũng ngày càng mở rộng. Tuy nhiên, không biết có phải vì danh tiếng mà hình ảnh của cô ấy lại có lúc thăng lúc trầm. Gió thổi giữa hè giúp cô lột xác thành công với vai diễn ghê chị đại bá đạo, và trong điều 20. Cô gái câm do cô thủ vai chỉ cần vài phút phiên dịch ngôn ngữ ký hiệu cũng đủ khiến mọi người bật khóc, trở thành một tác phẩm kinh điển nữa trong lĩnh vực điện ảnh và truyền hình. Ăn sâu vào lòng khán giả sau vai diễn cô gái câm của Hoàng Thịnh Nghĩa trong The Kung Fu. Triệu Lệ Dĩnh đúng là đã cho ra đời nhiều tác phẩm đáng hài lòng. Nhưng đáng tiếc một số câu nói không phù hợp về mặt tình cảm đã khiến cô phải chịu sự thất bại thảm hại. Cụm từ phúc diêu thực sự đã phá vỡ bộ lọc của khán giả và phá hủy hình ảnh của họ ngay lập tức. Đối mặt với vô số lời đồn, Triệu Lệ Dĩnh đã chọn cách đối mặt trực diện với thử thách. Mặc dù thái độ dám làm, dám chịu trách nhiệm này có vẻ đầy cá tính nhưng cũng khiến cô trông hoàn toàn không đại diện cho hình ảnh vào thời điểm này. Phùng Thiệu Phong vốn kín tiếng bấy lâu nay lại xuất hiện cùng bạn gái, cho thấy sự ổn định và trưởng thành trong mối quan hệ. Thái độ của hai người đối với cảm xúc hoàn toàn trái ngược nhau. Gần đây, thông cáo báo chí so sánh ghê của Dương Mịch và Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện trên nhiều diễn đàn lớn, gây nên nhiều tranh cãi trong khán giả. Đặc biệt trong vườn rau muống. Diễn xuất của Dương Mịch nhận được vô số lời khen ngợi, trong khi Triệu Lệ Dĩnh lại phải đối mặt với đủ loại chỉ trích và nghi ngờ. Không còn nghi ngờ gì nữa. Thái độ của người hâm mộ cũng rất rõ ràng. Những người hâm mộ ủng hộ Triệu Lệ Dĩnh tin rằng cô sống đúng với bản chất của mình và chưa bao giờ tỏ ra giả tạo. Ngay cả khi cô ấy bỏ lỡ thảm đỏ và các buổi trình diễn, cô ấy chỉ đang sống thật với chính mình và không đưa ra những lời giải thích quá đáng. Ngược lại, tư cách là người của công chúng, vì họ đã chọn con đường giải trí, họ nên tuân theo luật chơi. Suy cho cùng, trong một vòng tròn cạnh tranh cao, người ta có thể bị thay thế nếu không cẩn thận. Triệu Lệ Dĩnh không thể phủ nhận là có nguồn lực dồi dào. Thành công của nhiều bộ phim điện ảnh và truyền hình đã đưa cô trở thành một diễn viên được yêu thích. Tuy nhiên, nguồn lực của Dương Mịch không tệ. Kỹ năng diễn xuất của cô ấy rất tuyệt vời và cô ấy có nguồn vốn hậu thuẫn vững chắc. Cả hai đều là những người phụ nữ đã trải qua những cuộc hôn nhân thất bại và đã làm việc chăm chỉ trong ngành giải trí trong nhiều năm. Tại sao họ không thể chung tay cùng nhau phát triển? Triệu Lệ Dĩnh đang trốn tránh điều gì? Thực ra, lý do không hề phức tạp. Cách đây một thời gian, những vụ bê bối của Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành tiêu đề của rất nhiều bài báo. Trong đầu, liệu những điều này có đúng không? Khi hợp tác trong Trái tim của Kiều Yến, Triệu Đức Ân được chụp ảnh giúp Triệu Lệ Dĩnh chăm sóc con cái. Cho thấy mối quan hệ giữa hai người không hề đơn giản. Sau khi tin tức này được tiết lộ, nó đã trở thành chủ đề nóng trong công chúng. Triệu Lệ Dĩnh vẫn im lặng về sự việc này. Không trả lời bất kỳ câu hỏi nào, cũng không lên tiếng làm rõ mọi chuyện, khiến dư luận dậy sóng. Đúng lúc mọi người nghĩ rằng cô đã thừa nhận mối quan hệ. Câu nói tôi xin lỗi của cô đã khiến danh tiếng của cô sụp đổ. Lúc này, hình tượng của Triệu Lệ Dĩnh đã hoàn toàn sụp đổ, sự ủng hộ của khán giả đối với cô cũng biến mất ngay lập tức. Là người của công chúng, mọi hành động của cô đều được phóng đại vô hạn. Triệu Lệ Dĩnh đã nhiều lần giành giải nữ diễn viên được yêu thích nhất. Nhưng thái độ cô... Nếu mối quan hệ này không đúng, tại sao họ không lên tiếng làm rõ ngay từ đầu mà lại để tình hình ngày càng xấu đi?
Chỉ phản ứng khi mọi việc đã không thể giải quyết được là không phù hợp. Điều đau lòng hơn nữa là trong thời gian Triệu Lệ Dĩnh im lặng, đời tư của Triệu Đức Nhân đã bị vạch trần hoàn toàn. Thậm chí còn bị chế giễu là ỷ không xứng đáng. Nếu Triệu Lệ Dĩnh ra mặt giải thích rõ ràng sớm hơn, có lẽ sóng gió sẽ không lan rộng nghiêm trọng như vậy. Việc cô vắng mặt trong chuyến lưu diễn cũng sẽ không gây ra tranh cãi lớn như vậy. Trên thực tế, các thành viên đoàn làm phim và Dương Mịch cùng những người khác cũng bị cuốn vào cơn bão này và bị thẩm vấn một cách bất công. Các nhân viên bị nghi ngờ cô lập Triệu Lệ Dĩnh. Trong khi Dương Mịch bị cho là lợi dụng quyền lực để cướp mất sự chú ý, tất cả những điều này đều có thể tránh được thông qua phản ứng của Triệu Lệ Dĩnh. Điều này cuối cùng lại liên lụy đến những người vô tội. Khác với thái độ che giấu của Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong gần đây đã thể hiện một khía cạnh hoàn toàn khác của mình. Anh ấy đã đến dự tiệc cùng bạn gái của mình và toàn bộ quá trình diễn ra rất hào phóng và tự nhiên. Cả hai đều không cố ý che giấu mối quan hệ của mình. Người phụ nữ này hòa nhập rất tốt với bạn bè của Phùng Thiệu Phong, và sự tương tác giữa họ với nhau có vẻ rất thân thiết. So với sự bí ẩn của Triệu Lệ Dĩnh, hành động công khai này có vẻ rất mới mẻ và chân thành. Trước đây, họ là cặp đôi mẫu mực được mọi người yêu mến, nhưng giờ đây, theo thời gian, họ đã thể hiện những cung bậc cảm xúc khác nhau. Thông báo chính thức của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong khiến vô số người hâm mộ phát cuồng, nhưng nhìn lại, cuộc hôn nhân của họ đã trở thành tâm điểm bàn tán. Phùng Thiệu Phong từng có cuộc sống kỳ diệu. Khi được hỏi liệu anh đã từng thực sự được Triệu Lệ Dĩnh yêu chưa? Anh thậm chí còn nói rằng tôi luôn là người phải trả giá cho mối quan hệ này. Triệu Lệ Dĩnh là người sáng suốt và lý trí. Tại sao cô không tổ chức cho Phùng Thiệu Phong một hôn lễ thực sự và mang lại cho anh cảm giác an toàn? Tất cả là lỗi của ai? Việc Triệu Lệ Dĩnh đi theo con đường riêng, khi ứng xử với cảm xúc và dư luận là điều khó hiểu. Mặc dù tác phẩm của cô vẫn được ưa chuộng, nhưng liệu cô có thể thực sự cải thiện hình ảnh của mình bằng cách liên tục đấu tranh với công chúng trong ánh đèn sân khấu? Con mắt của công chúng luôn rất sắc bén và quyết định có phản ứng hay không luôn nằm trong tay các bên liên quan. Bạn nghĩ gì về